lộ ảnh sự kiện từ thiện của Đàm Tùng Vận khoảnh khắc giản dị khiến cả mạng xã hội xúc động. Trong thế giới giải trí, nơi ánh đèn luôn rực rỡ và mọi hành động đều có thể trở thành tiêu điểm, người ta đã quen với hình ảnh của những ngôi sao hoàn hảo trước ống kính. Nhưng đôi khi, chính những khoảnh khắc không được sắp đặt, không có ánh đèn sân khấu, lại chạm đến trái tim nhiều người nhất, và câu chuyện của Đàm Tùng Vận trong một sự kiện từ thiện gần đây chính là như vậy. Mọi chuyện bắt đầu từ vài bức ảnh được đăng tải bởi một tài khoản nhỏ. Không phải ảnh báo chí, không phải ảnh đã chỉnh sửa, chỉ là những bức hình chụp vội, ánh sáng không hoàn hảo, góc máy không đẹp, không có sự chuẩn bị. Nhưng trong những bức ảnh đó, người ta thấy một hình ảnh rất khác của Đàm Tùng Vận. Cô xuất hiện không trang điểm cầu kỳ, mặc trang phục giản dị, tóc buộc nhẹ phía sau, không còn là nữ diễn viên trên màn ảnh, không còn là ngôi sao dưới ánh đèn, chỉ là một con người bình thường, đang làm một việc rất bình thường, giúp đỡ người khác. Trong một bức ảnh, cô ngồi xuống, không ngại bẩn, không giữ khoảng cách để nói chuyện với một em nhỏ. Ánh mắt của cô không phải là ánh mắt của một người nổi tiếng đang thực hiện nghĩa vụ, mà là một sự quan tâm thật sự, không vội vàng, không hình thức, chỉ là lắng nghe, mỉm cười và kiên nhẫn. Trong loạt ảnh lan truyền, người ta thấy cô tự tay phát quà, cúi xuống chỉnh lại áo cho một đứa trẻ, nhẹ nhàng xoa đầu khi em bật cười, không có đội ngũ quay phim đứng cạnh, không có đạo diễn yêu cầu làm lại, tất cả đều là tự nhiên, không phải vì đây là lần đầu nghệ sĩ làm từ thiện, mà vì không phải sự kiện PR lớn, không phải chiến dịch quảng bá, chỉ là một khoảnh khắc bị ghi lại, không hoàn hảo, không bóng bẩy, nhưng lại khiến người ta tin, không phải Đàm Tùng Vận ngôi sao, mà là Đàm Tùng Vận một người biết quan tâm. Phần 6, phản ứng của cộng đồng mạng khi cảm xúc lan tỏa. Ngay khi những bức ảnh được chia sẻ, mạng xã hội nhanh chóng bùng nổ, những bình luận xuất hiện liên tục, đây mới là vẻ đẹp thật sự, không cần trang điểm, cô ấy vẫn khiến người ta cảm động, tôi không phải fan, nhưng tôi thực sự tôn trọng cô ấy. Có người nói, xem xong những bức ảnh này, tôi cảm thấy thế giới vẫn còn rất nhiều điều tốt đẹp. Điều đặc biệt là Đàm Tùng Vận không đăng lại những bức ảnh đó, không giải thích, không phản hồi, như thể cô không hề biết chúng đã lan truyền. Nhưng chính sự im lặng đó lại khiến mọi thứ trở nên chân thật hơn. Có rất nhiều cách để làm từ thiện, có người làm vì trách nhiệm, có người làm vì hình ảnh, nhưng với cô, nó giống như một điều rất tự nhiên, không cần phô trương, không cần ghi nhận, chỉ cần biết rằng mình đã giúp được ai đó. Khi vẻ đẹp không đến từ ánh đèn, mà từ trái tim, những bức ảnh đó có thể không hoàn hảo, không sắc nét, không lung linh, nhưng lại khiến hàng triệu người phải dừng lại, bởi vì giữa một thế giới đầy hình ảnh được chỉnh sửa, họ đã nhìn thấy một điều hiếm hoi, sự chân thành, và có lẽ, điều khiến mọi người xúc động nhất không phải là việc Đàm Tùng Vận đã làm gì, mà là cách cô ấy làm điều đó, lặng lẽ, giản dị, nhưng đầy ấm áp. Sau khi những bức ảnh lan truyền, nhiều người xúc động, nhưng có lẽ những người cảm nhận rõ nhất lại chính là các em nhỏ có mặt ngày hôm đó. Ban đầu, các em còn khá rụt rè, có em chỉ đứng từ xa nhìn, có em nắm chặt tay bạn, bởi vì trước mặt các em là một người nổi tiếng, một người mà trước đó chỉ có thể thấy trên màn hình. Nhưng rồi, Đàm Tùng Vận không đứng trên sân khấu, cô bước xuống, ngồi ngang tầm với các em, và mỉm cười. Khoảnh khắc đó, khoảng cách biến mất, một bé gái, sau khi được cô nắm tay, đã không buông ra ngay. Em chỉ nhìn cô, rồi hỏi rất nhỏ, chị ơi, chị có quay lại nữa không? Câu hỏi đơn giản, nhưng khiến nhiều người xung quanh lặng đi. Cô không trả lời ngay, chỉ nhẹ nhàng xoa đầu em, và nói nếu có cơ hội, chị nhất định sẽ quay lại. Không hứa hẹn lớn lao, nhưng đủ để em bé mỉm cười. Có những em nhận được quà, nhưng điều khiến các em vui nhất không phải là món quà đó, mà là được gọi tên, được hỏi thăm, được lắng nghe. Một cậu bé sau đó nói với tình nguyện viên, chị ấy nhớ tên em, chỉ một câu nói, nhưng lại mang theo niềm tự hào rất nhỏ, rất trong trẻo. Khi sự kiện kết thúc, các em không chạy đi ngay, nhiều em đứng lại, nhìn theo, có em vẫy tay thật lâu, có em gọi chị ơi, như thể sợ rằng nếu không gọi thì khoảnh khắc đó sẽ trôi qua mất. Phần tiếp, những câu chuyện hậu trường chưa từng được kể, những bức ảnh chỉ ghi lại một phần, nhưng phía sau đó là rất nhiều điều mà ống kính không bắt được. Theo lịch trình, cô chỉ cần xuất hiện đúng giờ, nhưng thực tế Đàm Tùng Vận đã đến sớm hơn gần 1 tiếng, không phải để chuẩn bị hình ảnh, mà để làm quen với không gian, hỏi trước về từng hoàn cảnh của các em. Cô muốn biết mình sẽ gặp ai. Trong lúc nghỉ ngắn, cô thấy một em nhỏ ngồi một mình, không nói chuyện, không tham gia, cô không gọi nhân viên, không hỏi ai, chỉ lặng lẽ bước tới, ngồi xuống cạnh em, không hỏi nhiều, chỉ nói hôm nay em có mệt không? Một câu hỏi rất bình thường, nhưng sau đó, em bé bắt đầu kể chuyện, kể rất nhiều. Sau khi phần chính của sự kiện kết thúc, nhiều người bắt đầu thu dọn, nhưng cô vẫn chưa rời đi, cô ở lại thêm, không ai yêu cầu, không có kế hoạch, chỉ là vẫn còn vài em chưa kịp nói chuyện. Một thành viên hậu trường chia sẻ, cô ấy nhớ rất rõ từng em, dù chỉ gặp trong vài giờ. Khi chuẩn bị rời đi, cô còn quay lại hỏi, em vừa nãy thích vẽ, có đủ màu chưa? Không ai nhắc, không ai yêu cầu, nhưng cô vẫn nhớ, bởi vì chúng không phải là điều cô muốn công khai, không phải để kể, không phải để được khen, chỉ
chỉ là những điều cô làm khi không ai chú ý, những điều nhỏ bé lại là thứ ở lại lâu nhất. Những bức ảnh rồi sẽ trôi qua, tin tức rồi sẽ bị thay thế, nhưng những gì đọng lại không phải là hình ảnh, mà là cảm xúc, một cái nắm tay, một ánh mắt, một câu hỏi đơn giản. Và có lẽ, đối với những em nhỏ ngày hôm đó, Đàm Tùng Vận không chỉ là một diễn viên, mà là một người đã bước vào cuộc đời các em, dù chỉ trong một ngày, nhưng đủ để các em nhớ rất lâu. Vài ngày sau sự kiện, khi mọi thứ đã dần lắng xuống, một phong thư được gửi đến, không cầu kỳ, không trang trí đẹp, chỉ là một chiếc phong bì nhỏ, viết tay bằng nét chữ còn run run. Người nhận Đàm Tùng Vận. Cô mở thư, bên trong là một tờ giấy hơi nhăn, và những dòng chữ viết tay. Chị ơi, hôm đó chị đến, em rất vui, em không dám nói nhiều, nhưng em nhớ chị. Dòng chữ không đều, có chỗ bị tẩy xóa, nhưng từng câu đều rất thật. Chị hỏi em có mệt không? Chưa có ai hỏi em như vậy trước đó. Cô dừng lại, ánh mắt khẽ chững lại ở câu này. Em không có nhiều đồ đẹp, nhưng hôm đó em muốn mặc đẹp để gặp chị. Một dòng chữ được viết chậm hơn, như thể người viết đã suy nghĩ rất lâu. Em không biết sau này có gặp lại chị không, nhưng em sẽ cố gắng học thật giỏi. Và dòng cuối cùng, nếu một ngày em giỏi hơn, em muốn được giống chị, không phải vì chị nổi tiếng, mà vì chị tốt bụng. Căn phòng yên tĩnh, không có ai xung quanh, không có máy quay, không có ánh đèn, chỉ có cô và bức thư nhỏ. Đàm Tùng Vận đọc xong, không nói gì, chỉ đặt bức thư xuống, nhưng vài giây sau, cô cúi đầu, vai khẽ run, nước mắt rơi, không phải vì buồn, mà vì quá xúc động. Trong suốt sự nghiệp, cô đã nhận rất nhiều lời khen, rất nhiều giải thưởng, rất nhiều sự công nhận, nhưng bức thư này lại mang đến một cảm xúc khác, không phải tự hào, mà là trách nhiệm. Có lẽ cô không nghĩ rằng một câu hỏi đơn giản lại được nhớ lâu đến vậy, một buổi gặp ngắn ngủi lại có thể ảnh hưởng đến một đứa trẻ, một hành động nhỏ lại trở thành ước mơ của ai đó. Cô khẽ nói, gần như thì thầm, chị không làm gì đặc biệt cả, nhưng chính điều đó lại là điều đặc biệt nhất. Sau khi đọc xong, cô không đăng bức thư lên mạng, không chia sẻ công khai, chỉ giữ lại, cẩn thận, như một điều rất riêng. Nhưng từ ngày hôm đó, cô bắt đầu tham gia nhiều hoạt động từ thiện hơn, dành nhiều thời gian hơn cho những chuyến đi như vậy, và luôn hỏi một câu giống nhau, em có mệt không? Khi một bức thư nhỏ thay đổi một trái tim lớn, có những điều không cần phải lớn lao, không cần sân khấu, không cần ánh đèn, chỉ cần một tờ giấy, một cây bút và một trái tim thật lòng. Bức thư đó có thể không hoàn hảo, nhưng nó đã làm được một điều, chạm đến trái tim của Đàm Tùng Vận theo cách sâu sắc nhất. Và có lẽ, nhiều năm sau, khi cô nhìn lại hành trình của mình, có rất nhiều khoảnh khắc đáng nhớ, nhưng đâu đó, trong một góc rất riêng, vẫn sẽ có một bức thư nhỏ, với những dòng chữ run run, nhắc cô nhớ rằng điều quan trọng nhất không phải là bạn đứng ở đâu, mà là bạn đã chạm đến ai.